心，遇到冷雨剩下幾多串燈，受到串串落寞架於我身，心飄雪仍是青衫薄枕對抗，極低溫心。遇到細緻浪漫編織我襟，全情關心熨貼段段無憾，情是針線，緣是花布，與你最終相信得到愛，行程舊遠默默記載。留在了這瞬間芳華時代，情若是全人類會寫詩句，鋪着佳句，靠在一旁唇邊千醉萬醉。Hôm nay thiết lập một bắt đầu mới. Hôm nay tôi vẫn chưa nghĩ tới mình sẽ có một tiệm may đồ. Phải. Cảm ơn cô, Bảo cô nương. Nếu như không phải cô mặc áo kỳ phục của mẹ tôi không có cơ hội làm áo cho cô, cũng không có cơ hội quen biết Bùi sư phụ. Tôi thiệt là ngày càng thấy chuyện đời như là đã được sắp sẵn. Tôi cũng thấy như là mẹ tôi đã thầm giúp tôi. Nếu không phải vì cái áo của mẹ tôi nghĩ tôi cũng không có cơ hội mở tiệm để may đồ. Bây giờ cho nên anh phải có lòng tin với mình chứ. Tại vì hồn tiên của mẹ anh đã phù hộ cho anh mà. Tôi cũng mong là sẽ không khiến mẹ tôi và Bùi sư phụ thất vọng. Thế Lục cô nương, cô làm gì vậy? Tôi không phải chỉ là nói bằng miệng, nói là làm ngay. Nhưng mà phải nhờ Bảo các giúp. Tôi thật thấy e ngại. Dân quốc mới, tư tưởng mới, qua đây làm việc đi. Anh hai, Bảo cô nương. Anh Tính Hân, Bảo cô nương. Các người không phải đi đại thế giới chơi sao? Chúng tôi nói vậy là gạt anh thôi. Nếu không sao lại mừng rỡ đột ngột vậy? Hôm nay anh Hân được tội nguyện, anh phải tới giúp chứ. Đúng, bữa nay được nổi bật rồi. Thì đúng là quan vinh của giới phu xe chúng ta. Nè, tôi đã lâu không có kéo xe. Mọi việc tốt đẹp mà ông chủ lớn, nhất định phải may cho tôi một bộ. Nhưng mà đừng có thu tiền của tôi đó. Không thành vấn đề. Nhất định phải trả tiền. Anh Hân vừa mở tiệm, vạn sự khởi đầu non. Cái gì cũng cần tới tiền. Sao chị lợi dụng người ta? Không sao. Anh coi Hải Đường thì lại biết nghĩ cho người ta. Phải rồi, ai cưới được cổ làm vợ thì thiệt là hạnh phúc. Em đừng có hông. Được rồi, đừng có cười Hải Đường nữa. Khai công tốt lành. Tốt đó. Đúng đó. Cẩn thận nghe. Nè, cẩn thận nha. Cẩn thận. Tốt. Phá cũ lập mới. Bác trai. Ba có nhiều trò lắm, nhất định là có đồ tốt tặng cho anh rồi. Hả? Đương nhiên rồi. Nè, các người đừng có chớp mắt nha. Thì có khi thế, chiêu bài mạ vàng. Mạ vàng lại có đáng gì đâu chứ. Cái miếng này là miếng gỗ tử đàn quý giá dữ lắm. Gỗ tử đàn? Đương nhiên. Chỉ có miếng gỗ quý giá như vậy mới có thể xứng với bản hiệu dòng họ Thiệu của mình thôi à. Nè, nói ra tụi con không tin đâu. Chỉ mất con đồng bạc thôi. 1 đồng bạc? Phải. Ba, tụi con sợ cái tiệm cũng không mất 1 đồng bạc đó. 1 đồng bạc đã rẻ lắm rồi. Thiệu Tấn già này thì biết tiết kiệm dữ lắm hả? Có biết không đây, đáng lẽ là 2 đồng bạc. Ông chủ Trần đó quen thân với bà mới bớt rẻ một chút thôi. Còn nữa, thêm vào bà cầm bút đề chữ. Nếu như mà phải tính tiền 8-10 đồng cũng không rẻ hơn đâu. Là gỗ quý dữ lắm. Ba bỏ quá nhiều công sức, thiệt là khó xử cho ba. Ba thiệt là có lòng, cảm ơn ba. Cảm ơn ba. Vậy chúng ta đồng tâm hiệp lực, khai trương tốt đẹp. Càng lên. Chúc là mau phát tài, một giống trăm lời. Đại triển hồng đồ. Cảm ơn ba. Đại triển hồng đồ.
Ông chủ Vinh, Ông Chu Vinh, có cái này tặng cho anh. Tôi có lòng tin với anh nhất định trở thành một sư phụ cắt mây có tiếng nhất ở Thượng Hải. Cảm ơn chủ Vinh. Tôi cũng chúc ông trở thành vua thuốc lá của toàn Thượng Hải. hai vị đã quá khiêm tốn rồi, không phải của toàn Thượng Hải, phải nói là toàn Trung Quốc mới đúng. Thiên Lung cô nương, Nếu như muốn cảm kích tôi, không cần phải nói. thật đó, nếu không phải cô cứ cổ võ tôi nghĩ tôi không có ngày hôm nay, cũng không thể nào có cái tiệm may này. Nếu như anh không có thiên phú, tôi cổ võ anh cũng vô dụng mà. Miễn là từ nay y phục 4 mùa của tôi là phải do anh may. Áo của anh may ai nấy đều khen đẹp mà. Nhưng tôi nghĩ nếu mấy cái nút áo có biến đổi khác nhau, có lẽ sẽ càng đẹp hơn. Biến đổi khác nhau? Được, để tôi suy nghĩ. Sao rồi? Anh có thấy hay không? Nhìn thấy gì? Một bộ áo vừa đẹp lại rất là đặc biệt. Anh nói là mỗi lần khi anh suy nghĩ nhất định sẽ nhìn thấy những thứ mới mà. Phải, tôi nhìn thấy một thục nữ rất là cao quý, mặc một bộ kỳ phục ôm sát mình, thật là thướt tha, từng bước đi qua đây. Không phải một người mà là rất nhiều. Từ nay các phụ nữ Thượng Hải đều sẽ mặc áo của anh may. Wow, tôi quay phong lắm sao? Đương nhiên là quay phong rồi. Bản hiệu của thượng sư phụ, nói sao là phải làm chứ. Không sai, mong là có một ngày tôi sẽ đem kỳ phục sửa thành kiểu bó sát mình, để biểu hiện hết thể thái thướt tha của phụ nữ ra. Tôi nói thiệt, chỉ cần là anh có lòng tin, nhất định sẽ có ngày mà tôi nói. Wow, bản quảng cáo thiệt là lớn. Cô hai, cô đẹp quá. Lấy chậm một chút. Sao phải chậm một chút? Cô Lãnh à, Lãnh cô đó, lãnh cô đó. thì có nhiều người ái mộ tới cô đó. Đúng là hậu tri hậu giác mà. Cô Lãnh hả? Cô Lãnh. Cô Lãnh hả? Coi lại tao đi. Tránh giùm đi. Tránh giùm đi. Nè, Tiên nha. Tránh giùm đi. Ông Chu Vinh, tình trạng tiêu thụ thuốc lá của mình lý tưởng hơn dự liệu. Thiệt bán chạy lắm sao? Lãnh cô nương, Cô Lãnh, mời ngồi. Dĩ nhiên rồi Lãnh cô nương, cô là hoàng hậu ca vũ khét tiếng Thượng Hải đó mà. Cái nhạc quảng cáo mà cô hát đó bây giờ thì là thịnh hành lắm rồi. Hiện tại thuốc lá hiệu Phùng Vũ đã là trào lưu của Thượng Hải đó. Thì cũng cảm tạ ông chủ Vinh đã cho tôi có cơ hội phát huy. Lần này có thành tích tốt như vậy, các người đã tận sức rất nhiều. Nếu tình trạng thi tổ ở Thượng Hải rất tốt, tôi định là đem thuốc lá thuốc quảng tới những thành thị khác. và ông chủ Vinh, chỗ này có đủ tài liệu về Nam Kinh và Bắc Bình. Mấy thành phố này tôi đã đem tình trạng tiêu thụ của thuốc Tây Dương và thuốc bản xứ, phát hiện thuốc Tây bán không chào bằng thuốc ta, nên chúng ta đem thuốc lá hiệu Phùng Vũ của mình thuốc quảng ở chỗ đó sẽ phát triển hơn. Tôi có cái nhìn giống cô. Thượng Hải là một thành phố lớn qua dân tạp xứ. Tất cả những sản phẩm Tây Dương đều bắt đầu thịnh hành ở đây. Nếu mà chỗ này bán được lý tưởng thì chúng ta thừa cái đàn này đem thuốc lá đưa tới những thành thị khác. Ông chủ, vậy thì thừa kế xong lên, chúng ta lập tức cử hành hoạt động tuyên truyền ở toàn quốc nha. Tới chừng đó, thuốc lá Phụng Vũ không những thịnh hành ở Thượng Hải, nói không chừng còn thịnh hành toàn quốc luôn đó. Đề nghị này không tệ, ghi lại. Nếu như phải đi làm quảng bá toàn quốc, tôi cũng phải đi theo để biểu diễn nữa hả? Tới chừng đó nhất định sẽ thành công hơn, phải không Hạo Đông? Tiếng hát của cô đã lừng lẫy toàn quốc rồi. Tôi thấy tạm thời không cần phải đích thân đi quảng bá đâu. Huống chi cô là trụ cột của Phùng Vũ Đài. Phùng Vũ Đài đâu có thể thiếu được cô. Dạo này Tùng Thân thích cờ bạc lắm hả? Mua đôi giày cũng không có tiền. Tụng Thân thì rất tiết kiệm, anh phải dành dụm tiền gửi về quê cho mẹ của ảnh. Ông làm ơn đâu có nghĩ xấu tới cho người ta. Ông làm như chỉ có mình ông cực khổ lắm. Hôm xưa cũng có người nói như vậy với tôi.
Người này thiệt là thấu hiểu tới ông. Cô cũng có để ý tới tôi có vui hay không sao? Ông chủ được vui thì chúng tôi làm gì cũng sẽ được khá hơn mà. Nói đúng, Tùng Thăng là một người lanh lợi. Tôi thích nó. Xin tự lý à, sổ sách. Anh thấy hai anh đang bàn chuyện hả? Tôi không cản trở hai anh, lát trở lại. Tùng Thăng, đều là người mình với nhau, có chuyện gì nói đi. Phải đó. Chuyện gì? Tôi đã coi là sổ sách. Thấy có chênh lệch với số tiền mà tôi thua hôm qua, anh coi. Vậy hả? Để coi. Đâu phải, sổ sách đúng mà. Có phải anh nhớ lộn không? Tôi không nhớ lộn đâu. Anh coi nha, mỗi lần tôi thu tiền đều có kỷ lục mà. Nè anh coi nè, ở đây. Tùng Thăng, anh làm việc rất cẩn thận. Bây giờ đúng rồi chứ? Anh thấy làm gì? Tôi biết giày của anh bị hư rồi, muốn mua đôi mới lại không đủ tiền. Số tiền này mua đồ ăn mặc tươm tất chút đi. Phần còn lại có thể kiếm người đàn bà để hưởng thụ chút. Từ nay chúng ta là anh em, có phước cùng hưởng. Cảm ơn anh Thái. Nhưng mà tôi nghĩ anh đã nhìn lầm quan Tùng Thăng này rồi. Từ ngày đầu tiên tôi đi theo ông chủ Vinh, tôi đã có thề là quyết không làm chuyện có lỗi với ổng. Anh đừng có lén đâm ra đè tôi. Ai chia nhiều tiền chứ? Anh nhận đi. Tôi đã thề rồi thì nhất định sẽ nhớ. Bây giờ tôi cho anh cơ hội học làm người. Trong đó chúng tôi không có kết quả tốt đâu. Bây giờ có hai con đường để cho anh chọn. Một là mình đi chung xuồng, anh cất số tiền này. Hai, chỉ có đường chết, rồi bị quăng xuống sông Hoàng Hổ. Anh sai, còn có con đường thứ ba. Bây giờ tôi đi kiếm chủ Vinh. Đứng lại. Nổ xuống đi. Chuyện gì mà gây lớn vậy? Ông chủ Vinh. Ông chủ, anh đâu? Anh không sợ cái súng lạc đạn sao? Ông chủ Vinh, trương một hôm qua không đúng. Dám chơi dám chịu. Tôi thiệt là phục anh. Hai vị thông đồng thử tôi hả? Đủ trung tình và đủ cứng rắn. Phúc ăn được của chúng tôi rất cần một người như anh. Cảm ơn ông chủ. Cố gắng đi. Dạ biết. Tùng Thăng, ly này tôi mời anh. Anh Thái, cạn ly. Giờ rồi không làm anh sợ chứ? Nói thiệt nha, thật có phần sợ đó. Nhưng mà tôi thiệt không nghĩ tới cái việc phải phản bội ông chủ Vinh. Thằng Thái muốn thử coi anh có đủ trung thành hay không. Đừng trách nó. Không đâu, không đâu. Làm anh em phải thật thà. Trước kia tôi thiệt tưởng anh là người phản bội. Nói cho cùng, tôi không sáng mắt mạnh đâu. Anh Thái, xin đừng nói vậy. Thực ra anh nghi ngờ tôi là đúng mà. Dù sao hôm xưa tôi theo cậu Thiên. Nhưng mà tôi thật kính trọng con người của ông chủ Vinh, cho nên có cơ hội theo ông chủ Vinh, nhất định không bỏ qua cơ hội này. Tôi cũng không bỏ qua bất cứ ai có thể giúp tôi. Anh Đông nói muốn kêu anh tới đội trường để giúp việc, nhưng mà tôi phản đối. Bây giờ tôi đã thắng rồi, chứng minh là tôi đã làm người. Từ nay đi theo sách tư lý học nghề, có biết chưa? Dạ biết ông chủ Vinh. Cái này là của anh nên được. Cảm ơn ông chủ Vinh. Ông Tân. Anh Côn. Ông Tân, mời bên này. Côn à, anh em hai người lâu rồi không gặp mặt, trò chuyện chút đi. Dạ biết ông Tân. Lôi Mỹ tiên sinh. Tùng Thăng, hôm nay mày đã khác hẳn rồi ha. Anh Côn đừng có chơi tôi mà. Bây giờ tôi mới thấy là không theo làm người đó. Ông chủ Vinh. Anh Thăng. Ông chủ Vinh thì là tốt với đàn em lắm. Còn nữa, ông đã chịu cho tôi cơ hội học tập. Vậy là được rồi. Mày rốt cuộc đã được nổi bật hả? Anh Côn, anh dẫn tôi tới Thượng Hải. Con người tôi ra sao anh rành nhất mà. Còn nữa, tôi đã có tuổi rồi. Ở dưới quê còn có bà má phải chăm sóc. Tôi không thể như bọn trẻ chỉ ăn chơi. Tôi sẽ không bỏ lỡ cơ hội nào hết.
Phải, mày không theo lầm người á, tao thật vui vẻ lắm. Phúc An Đường bây giờ là giang sơn của ông chủ Vinh. Mày từ nay á phải cặp bến đò này cho tốt đó, có biết không đây? Dạ biết. Nè, anh Công, ly này kính anh. Cạn. Ông chủ Vinh, mời. Lời Mỹ tiên sinh. Ông Tân. Hậu Đông. Lô Mỹ tiên sinh. Ông Tân. Hậu Đông à, hai người càng ngày càng xứng đôi đó. Ông chủ Vinh vẫn còn thương tiếc con ca nữ này lắm. Lúc mà Hưng Linh bị bệnh, ông chủ Vinh cũng có tới thăm mà. Hậu Đông, như vậy từ nay phải thương tiếc cô ca nữ này nhiều một chút. Ông chủ Tân, ông chủ Vinh, lãnh cô nương cười thật tươi, chụp chung một tấm hình nha. Được. Mời. Đúng rồi, chụp nha. Hay là hai người trẻ này chụp chung một tấm đi. Được đó. Đứng sát một chút nha. Cảm ơn. Ê, Dư giảng sư tới rồi kìa. Cô nương à, bộ kỳ phục cô rất đặc biệt, làm phiền hai vị chụp chung một tấm hình nha. Xin cười lên, cảm ơn. Các vị ban khách, hoan nghênh các vị giá lâm phụng vũ đài của chúng tôi. Vì để cảm ơn lòng hảo tâm của các vị, phụng vũ đài của chúng tôi hôm nay cảm thấy rất hân hạnh, bởi vì hội đồng trưởng của Dương Hãn Đô hội, ông Tân Bá Xuyên, người tạo phước cho những học sinh, ông ta đã tặng ra một vạn bạc và số tiền này để xây dựng thư viện đại học. Bây giờ chúng ta kính mời ông chủ Vinh cùng với ông Tân lên sân khấu. Các vị, hôm nay chúng tôi cũng xin mời Dư giảng sư lên sân khấu nhận số tiền quyên. Mời Dư giảng sư. Dư giảng sư. Cảm ơn quyền tặng của ông Tân. Số tiền này nhất định đã đào tạo được rất nhiều anh tài. Mời các bạn khách theo dõi chương trình sau đây. Bảo cô nương, hôm nay kỳ phục của cô thật đặc biệt, dung hòa được nét Tây Dương và nét Đông Phương rất đặc sắc. Cô mang ở đâu vậy? Cái áo này do người bạn của tôi và cũng là Thiệu sư phụ Thiệu Tấn Hân, chủ tiệm quê phục Hưng La mai cho tôi. Vị này chính là Thiệu sư phụ. Thiệu sư phụ mình giỏi. Nếu mà tôi nhớ không lầm, thời nhà Tiền Thanh Giang nên cơ chức hộ đã mở tiệm tơ lụa Hưng La và tấn công tơ lụa thượng hạng cho nội đình. Và ông Thiệu học nho tiên sinh, ông chủ tiệm tơ lụa năm xưa, nhất định là có liên hệ mật thiết với tiệm Hưng La này đó. Dạ phải, Thiệu học nho chính là cha của tôi. Cái áo này chiếu theo kỳ phục của mẹ tôi cải cách ra đó. Cải cách xong cái áo này thiệt là tiết kiệm được rất là nhiều vải. Hơn nữa Thiệu sư phụ vì cắt mai tôi tính đặc hội của vải, cho nên khi mặc lên người rất là thoải mái và lúc làm việc cũng rất tiện lợi. Quả thiệt là phá cũ lập mới ha. Nhưng mà nói nghiêm ngặt một chút, cái này không phải là bộ kỳ phục nữa. Bởi vì kỳ phục thì phải có trang sức ở trên đầu với cái đế chậu quà. Còn cái áo mà Bảo của Đường mặc, trên dưới liền với nhau, giống như cái áo dài vậy. Vậy theo cao kiến của Dư giảng sư, phải coi làm sao mới là xác đáng? Nếu như đã không phải là bộ kỳ phục của hôm xưa nữa, hay là vậy đi. Vậy từ nay chúng ta cứ gọi nó là cái áo dài. Ý kiến của các chị như thế nào hả? Cái tên này rất là hay. Đúng rồi, hay quá. Thì là xác đáng. Áo từ kỳ phục biến ra lại có đặc sắc của áo dài. Thiệu sư phụ, anh thấy sao? Cái tên áo dài khá lắm, rất thích hợp. Được, nếu như các chị đã đồng ý rồi, từ nay chúng ta gọi nôm na là áo dài đi ha. Không giỏi uống thì đừng uống quá nhiều. Tại vì tôi thấy được vui mà. Nhìn thấy quảng cáo thuốc lá của ông chú Vinh được thành công như vậy, tôi thiệt là mừng cho ông. Ông chủ Vinh, tối nay có vui hay không? Vui. Cô đã say rồi, tôi đưa cô lên nghỉ. Được.
Hạo Đông, tôi thiệt là vui lắm, thiệt là vui lắm. Tôi có thể giúp anh tuyên truyền thuốc lá được thành công như vậy, chứng minh chúng ta thì là hạp rơ. Cô đã uống say quá rồi. Hạo Đông, chúng ta không những là người bạn hạp rơ nhất ở trong công tác, tôi còn mong là trong đời người của tôi vĩnh viễn là nam nữ gia chánh. Chúng ta vì mặt công tác thì rất là hợp với nhau, cho nên chỉ có quan hệ công tác thôi. Làm gì có, ông Tân cũng thấy mình thiệt xứng đôi mà. Đó là tại vì ông Tân không thấu hiểu. Còn những người khác, tất cả cái giả đều thấy mình thiệt xứng đôi. Cô coi nặng tới cái nhìn của người ta quá rồi. Tại sao không tự hỏi mình? Tôi thấy chúng ta cũng xứng đôi vừa lứa. Là tại vì cả cô không thấu hiểu cô thôi. Tại anh quá ích kỷ mới đúng. Tất cả những việc tôi làm cho anh, không có đàn bà nào có thể làm được cho anh mà. Không lẽ anh cũng không nhìn ra? Có nhìn ra hay không đã không quan trọng. Tôi biết anh vẫn còn giận tôi. Anh giận tôi trong ngày mà cậu Thiên truy sát anh, tôi đã lái xe đi và không có chờ anh. Tôi nghĩ là giữa chúng ta không có gì phải giấu giếm nữa. Chúng ta là những người trưởng thành trong khốn khổ, có thành tựu ngày hôm nay thì không phải là dễ dàng đâu. Hôm đó hung hiểm như vậy, nếu mà không bỏ chạy thì sẽ bỏ mạng. Những thứ xây dựng trên cực khổ, đùng một cái thì là mất sạch. Cô nhất định không cam lòng. Nếu mà đổi ngược lại tôi, có lẽ tôi cũng làm như vậy. Anh hiểu là được rồi. Cũng chính vì tôi hiểu quá. Tôi và cô còn một loại người, khi mà tới then chốt cuối cùng cũng đều sẽ nghĩ cho mình trước. Có phải anh muốn nói với tôi là tôi yêu anh không đủ sâu đậm? Không phải. Tôi không thể khiến cho cô yêu tôi sâu nặng hơn, không mắc mất tích cô. Hạo Đông, chúng ta thì không thể ở chung với nhau hay sao? Hả? Nghe tôi nói. Tôi và cô là những người không có chịu hy sinh cho người khác, nhưng mà lại mong muốn người khác hy sinh vì mình. Cô không thấy như vậy thì là quá ích kỷ hay sao? Hy vọng có một ngày cô có thể kiếm được một người chịu hy sinh cho cô. Vĩnh Hạo Đông, anh nói một đằng mà nghĩ một nẻo. Cô Hai, cô không sao chứ? Lập tức thu dọn đồ đạc cho tôi, ngày mai là tôi đi. Bây giờ thu dọn, mình đi đâu? Tao biểu mày thu dọn thì mày thu dọn đi. Chào cô Hai. Có phải ăn sáng xong là mình đi ngay hay không? Cái lỗ tai nào của chị nghe tôi nói là phải đi? Là cô nói mà. Cả đêm tôi không ngủ, thu dọn hơn phân nửa rồi, lúc nào đi cũng được. Chuyện gì mà phải đi chứ?
Bây giờ tôi ở Phụng Vũ Đài đang được nổi tiếng mà. Tại sao phải đi? Tại cô nói. Nói cái gì? Lãnh Hương Linh này có nhiều dân ái mộ, ai dám chọc giận tới tôi? Phải có người chọc giận tới cô không? Không nói chị nữa thì ngu quá cỡ. Sao hôm nay không có trứng vậy? Còn thiếu 1 phút là sẽ chín. Còn thiếu 1 phút thì 1 phút là được rồi. Đêm hôm đó chờ thêm 1 phút là hết chuyện. Chính là cái chỗ này. Báo chí nói cái gì là áo dài, không biết là cái thứ gì. Vô coi. Cảm ơn Quang Lâm. Mời hai chị vào coi nha. Chỗ này có phải là may áo dài cho người ta hay không? Dạ phải, tôi Hội Thiệu, là sư phụ may áo ở nơi này. Áo dài ở đây có rất nhiều kiểu. Còn nữa, áo dài này do tôi tự vẽ đó, bà coi đi. Chúng tôi tự coi là được rồi. Mời tự nhiên. Nè, thợ may này còn trẻ như vậy, không biết kim chỉ có tốt hay không đây? Phải, áo gì quỷ quái quá, bó sát mình, mặc lên không biết có giống cái bánh tét không nữa. Chị coi, lộ ra cả cánh tay đó, còn lộ cả cái đùi nữa, thì khó coi quá đi đó. Thưa hai bà, loại áo dài này thiết kế rất là đặc biệt. Mặc lên mình sẽ thấy mát hơn, và lúc làm việc cũng tiện lợi hơn đó. Thiệu sư phụ. Xin lỗi, gì vậy? Tôi tới đây trả luôn tiền cho cậu. Cảm ơn. Mấy cái áo cậu may cho mấy cô nương của tôi thiệt đẹp quá. Hơn nữa là ôm sát mình. Khách hàng nào cũng khen. Tụi nó nói sẽ tới may thêm. Cảm ơn chị. Ai da, thì ra mấy cái người ở Động Điếm mới mặc mấy cái loại áo dài này thôi. Thôi mà đi đi. Hai vị hai vị à, từ từ nói đi mà. Đúng là cái loại đàn bà tầm bậy tầm bạ mới tới may áo cho hắn thôi. Thiệt là tướng thì tốt, lành lại mất nào mất nết, đã khiến đàn bà mình bị mang tiếng. Hai cái con mẹ dệt dật, cái gì tầm bậy tầm bạ đây? Thiệu sư phụ, đừng có may áo cho thứ dân này, để tôi giới thiệu thêm mấy cô nương cho cậu. Cảm ơn dì Huệ. Xin lỗi, liên lụy tới cô. Bỏ đi, tôi không phải lần đầu tiên bị người ta hiểu lầm. Nếu cứ như vậy thì tôi rất lo là không ai tới kiếm tôi để may áo dài nữa. Chị họ có thành kiến thôi. Dù sao thì lúc ban đầu cũng có kỳ vọng lớn đó, nhưng mà bây giờ đã không dám nghĩ tới nữa. Anh có kỳ vọng cho áo dài thì người ta cũng có mà. Nếu như không, hai cái bà đó cũng đâu có tới đây đi coi. Yên chí đi, người ta sẽ từ từ tiếp nhận. Tôi cho anh nghe một câu chuyện này. Có một người Tây Dương tên là Bố Lỗ Lạc, nói là trái đất này biết xoay, nhưng người ta không tin. Còn nói là nếu trái đất biết xoay thì người sẽ bị rớt xuống hết. Đó là người gì mà sao ngu ngơ vậy? Là người của thế kỷ thứ 16. Bố Lỗ Lạc là một nhà khoa học vĩ đại vào cái thời đó. Ông chính vì đi mau hơn người ta một bước đã nói ra được một lý lẽ tới bây giờ người ta mới tin. Kết quả là bị cho là dị đoan tà thuyết và đã bị người ta dùng lửa thiêu chết. Cô muốn nói với tôi là muốn chứng minh một sự việc mới, nhất định không có được nhiều người tiếp nhận. Hơn nữa còn phải gặp nhiều trắc trở và hy sinh. Ít ra bây giờ anh không bị người ta dùng lửa thiêu chết. Mỗi một sự việc mới từ hiểu lầm cho tới tiếp nhận là một giai đoạn sẽ có. Cho nên nếu có những chuyện mà cô có thể tiếp nhận thì nhất định những người khác cũng có thể tiếp nhận. Tôi hiểu rồi, tôi cố gắng kiên trì để chứng minh với cô tôi nhất định thành công. Trên đời này mỗi một sự việc tốt đều đang chờ đợi. Tôi biết là anh sẽ làm được. Mẹ của Tấn Hân à, cầu cho hồn thiên của bà phù hộ cho anh em của tụi nó được nổi bật nha. Thằng Sương á lên chức trưởng bộ rồi, còn thằng Hân á đã đem cái bộ kỳ phục của bà sửa thành áo dài rồi, sáng cơ lập nghiệp, đã mở một tiệm may có tên gọi là Quê Phục Hưng La. Nè, quan trọng nhất là bà phải phù hộ cho tụi nó được đại triển hồng đồ, dựng ra tiếng tăm của tiệm tơ lụa Hưng La của chúng ta đó. Hả? Anh Tấn Sương, anh Tấn Hân. Wow, thì ra bác trai đặt kỳ vọng lớn nhất ở anh hả? Tôi chỉ lo là nếu hy vọng càng lớn thì thất vọng càng nặng mà thôi. Như là hôm nay, cửa tiệm không có một mối làm ăn nào. Đây chỉ là chuyện tạm thời thôi. Người ta nói sáng nghiệp khó, thủ nghiệp càng khó.
Ráng thủ đi, nhất định sẽ được đó. Cứ thủ vậy không có được đâu. Nè, nhất định phải quảng cáo. Thuốc lá Phụng Vũ cần quảng cáo. Nếu như ai nấy cũng đều biết, vậy là có lợi rồi. Anh Hai à, anh có phước đó, nhắc tới quảng cáo. Về mấy cái chuyện này em rành ghê lắm. Để em tổ chức một buổi dạ hội áo dài cho anh. Không cần long trọng như vậy chứ hả? Theo tôi là một ý kiến hay. Để tôi và Hải Đường, hai vị hoàng hậu ca múa tương lai này, mặc áo dài của anh ca múa để mà quảng cáo cho anh thì hết sảy luôn. Vậy la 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 la. Nhắc tới quảng cáo, đâu có thể thiếu người đẹp trai này chứ. Các người biết không, lãnh cô nương à, chụp hình quảng cáo cũng phải nhờ tôi đó. Chừng đó chúng ta sẽ từ ngoại ô đi ra phố lớn, rồi từ Hồng Khẩu đi tới Chạp Bắc. Chừng đó sẽ chấn động tới cả Thượng Hải. Đến khi đó hả, có ai mà không biết Thiệu Tân Hân Anh là kim thần ở Thượng Hải. Kim thần? Lúc đó người giá lại cái áo cho cô lãnh chính là anh Hân đó à? Phải rồi. Anh giỏi quá. Lần trước tôi làm phiền anh. Không gì, tại vì anh Hai không cho tôi nói. Anh Hai, sự thật một người có tài thì sợ gì người ta biết chứ. Thật ra tâm ý của em anh rất là cảm ơn. Tuy là tạm thời anh không có tiền bạc làm quảng cáo, nhưng mà tốt nhất là có các em ủng hộ. Cho nên anh nhất định sẽ cố gắng để thử cái tiệm này. Tại vì sớm muộn cũng sẽ có một ngày đàn bà của Thượng Hải đều mặc áo dài của Tô Mai. Đừng có nói đàn bà cả Thượng Hải, cho dù 1/10 mặc thôi, anh cũng đủ làm vua áo dài rồi. Anh Hân, anh sẽ thành công. Hãy cố gắng. Nè, các cô bướm bướm đẹp. Hôm nay bận rộn cả ngày trên sân khấu. Cô muốn ăn một viên kẹo ngon hay không? Wow, là nhập cả nói đi coi coi. Ngon quá, kẹo đó đi coi. Không. Ngon quá. Có phải đẹp hay không, chứ ăn đã thấy ngọt rồi. Wow, cảm ơn Sơn. Sơn quá. Cảm ơn. Xin lỗi. Chuyện gì buồn quá vậy? Không. Ông Davis tặng 2 hộp kẹo cho ông chủ Vinh. Ông chủ Vinh kêu tôi đưa cho mấy cổ ăn. Hiển nhi, hộp kẹo này là ông chủ Vinh căn dặn tôi đặc biệt tặng lại cho cô lãnh. Thì ra chỉ là một hộp kẹo. Tôi đã tưởng là chuyện gì. Cho tôi gửi lời cảm ơn ông chủ Vinh. Dạ được lãnh cô nương. Nè, cố tình chịu lại cho em, để dành 2 viên cho em đó. Lát nữa tan sở mình cùng nhau đi ăn chè. Anh chỉ hẹn với em thôi. Hải Đường, cả đám người rủ nhau đang khuya, chị đi được chứ? Phải. Tôi không đi, tại tôi sợ mập. Các chị cứ đi đi. Vậy tôi đi trước nha. Tạm biệt. Tạm biệt. Đi thôi, không trễ đó. Hải Đường. Vô duyên. Thôi chết, anh làm cô lãnh hết hồn. Anh nghĩ chắc không sao. Cùng lắm thì anh vỗ ngọt lại cổ, như là vỗ ngọt em nè. Ngộ quá. Anh học từ hồi nào? Không cho em biết, anh học nhiều chuyện mà em chưa biết đâu. Thì khiến người hâm mộ. Hâm mộ cái gì? Đàn ông đều là vậy mà. Lúc mà thích thú thì nghĩ ra mọi cách để mà dỗ dành. Khi mà tới tay rồi hả, thì sẽ bỏ đó. Mẹ làm gì đây? Mẹ đã làm đổi một lần rồi. Sao giận tính nào thật nấy? Có phải mẹ muốn thua đi cả cái người gia trù mẹ mới chịu hay không? Lần này mẹ không có đi cờ bạc, mẹ chỉ là đi ngang, đứng sau lưng coi thôi. Đứng đằng sau đi coi. Nếu không bị con phát hiện, mẹ sẽ lấy tiền cầm đồ đi cờ bạc rồi, có phải không? Mẹ đã nếm mùi vẫn chưa sợ sao? Vậy mà con không tin mẹ. Mẹ thì không có đi cờ bạc. Mẹ không cờ bạc. Nếu như mẹ không cờ bạc, chuyện gì phải đi cầm đồ? Con có coi qua trương mục của người gia trù. Dạo này làm ăn rất khá. Mẹ đừng có gạt con nữa. Mẹ có gạt con.
Mẹ có gạt con. Sổ sách đó là giả. Là giả? Mẹ thấy con làm việc cực khổ ở Dương Hãn, mẹ không muốn con lo lắng, cho nên mới cùng chị họ nghĩ cách làm sổ sách giả. Dạo này làm ăn thì tệ như vậy à? Ngự gia trù không có con giúp, mẹ chỉ có đôi tay, có nhiều công việc làm không nổi. Hơn nữa lại không biết diễn tả đặc sắc, không học thức nhiều như con, khéo ăn nói như con. Khách hàng càng ngày càng giảm bớt đi, nội cái việc trả tiền cho các nhà cung ứng cũng không đủ đó. Cho nên mẹ phải lấy đồ đi cầm hả? Thì cứ tạm duy trì. Thiệt là khó xử cho mẹ. Yên chí đi, con sẽ nghĩ cách mà. Ông Chu Dinh. Dạ. Văn kiện của ông. Cảm ơn. Mới đi khoảng hôm qua tôi đã bị cô sửa xong chưa? Sửa xong rồi. Còn chỗ này có vé xe lửa đi Nam Kinh. Tôi đã điện thoại cho nhà tiêu thụ thuốc lá bên đó. Giám đốc Bạc sẽ đích thân tới đón ông, rồi sẽ cho ông tới họp với ông chủ lớn của ông. Cảm ơn. Cô Bảo làm phiền cô rồi. Ngày Chủ nhật cũng bắt cô làm việc. Mời ngồi uống trà. Ngồi đi uống trà. Cảm ơn. À phải, cô Bảo, tôi nghe nói điểm tâm của Ngự gia trù thiệt rất là đặc sắc. Định hôm nào hẹn bạn tới ăn thử. Dạ được, để tôi sắp xếp. Nhưng có lẽ là phải trễ một chút, bởi vì dạo này chúng tôi làm ăn không khá. Tôi định là đình việc đi sửa sang lại. Ngự gia trù có vấn đề sao tôi không biết? Tôi nghĩ không cần thiết, chuyện tư cô phải báo cáo với ông. Cô không cần phải báo chuyện tôi với tôi, nhưng mà cô phải hiểu một điều. Tôi không muốn cô vì chuyện của Ngự gia trù ảnh hưởng tới tình huống công tác của cô. Việc làm ăn thuốc lá của chúng ta mới vừa bắt đầu. Đây là thời khắc quan trọng. Đáng lẽ tôi định là sau khi ông từ Nam Kinh về để bàn thảo chuyện này với ông. Tại sao không thể nói bây giờ được? Đáng lẽ tôi định là một mặt giúp cho ông làm việc, một mặt chờ Người gia trù làm ăn khá lại để trả dứt sớm nợ nần cho ông. Nhưng mà sau này tôi không làm việc ở Người gia trù, làm ăn thì ngày càng kém đi. Nếu chỉ nhờ tiền công của mỗi tháng, có lẽ phải làm 20 năm cũng trả không dứt nợ nần của tôi. Bây giờ Dương Hãn cũng đã lên quỹ đạo rồi, cho dụng kiếm người khác thấy tôi cũng không khó. Cho nên tôi muốn xin từ chức, chủ lực làm tốt Người gia trù, mong là làm ăn được khá lại. Tôi đã suy nghĩ rồi, nếu như Người gia trù được tốt vài 3 năm là có thể trả dứt tiền cho ông mà. Đương nhiên tôi không bắt ông chủ Dinh bị thiệt thòi. Tôi nhất định sẽ tính luôn tiền lợi cho ông. Vậy có nghĩa là cô đã có cả kế hoạch thư rồi. Nếu như ông chủ Dinh muốn lấy, sau khi ông về tôi có thể nạp cho ông. Cô đã quyết định rồi mới báo với tôi. Dù sao cũng sẽ có ngày phải đi mà. Cô coi Vịnh Hầu Đông này là cái gì? Mọi việc cho cô làm chủ à? Nếu như ông chủ Dinh có đề nghị nào khá hơn, hay là nói ra để chúng ta thương lượng một chút. Có gì mà thương lượng? Cô vốn là muốn bỏ đi cho mau, bỏ Dương Hãn đô hộ cho mau, không muốn ở lại mà, có phải không? Tôi quả thiệt là vì tôi muốn trả nợ nên mới làm bí thư cho ông. Vậy có nghĩa là từ đầu chí cuối không phải là cô tự nguyện? Có thể nói như vậy. Có chuyện gì từ từ bàn thảo. Nè nè, uống trà ha, rồi mới bàn tiếp. Không có gì phải bàn. Tôi không phải là không thể thiếu cô, nhưng mà tôi không cho cô đi. Nếu muốn rời khỏi Dương Hãn đô hội thì lập tức trả 3.000 cho tôi. Nếu gì không, khỏi bàn. Nếu ông nói vậy thì tôi cũng hết cách. Nhưng mà từ hôm nay tôi chỉ làm tròn bổn phận của tôi ở Dương Hãn. Tôi đã kêu bảo cô nương đi rồi. Lúc nãy cậu làm gì vậy? Sao giận dữ quá, làm cho người ta ngồi đứng không được yên. Cô có phải quá đáng hay không? Độc hình độc đoán và lại thái độ gì? Cậu hai, cô chỉ là thiếu tiền của cậu, đã nói ráng trả cho cậu sớm. Hơn nữa còn nói là tính luôn lợi tức cho cậu. Cậu còn muốn sao hả? Cô chỉ tới làm công cho cậu, không phải vợ của cậu, chuyện gì phải giận chứ. Tôi bỏ mặt tất cả. Lâu nay không có ai làm trái ý của tôi. Cô chính này, đã lâu không thấy cậu nổi giận như vậy. Có một lần
cách đây 10 năm, lúc Tiểu Dân đòi lấy chồng thì cậu cũng nổi giận kinh khủng luôn. Cuối cùng còn ép người ta. Rồi 10 năm sau, xung quanh cậu không biết có bao nhiêu cô gái bao quanh cậu, nhưng cậu không hề nghiêm túc. Nè, cho dù là cô lãnh, cậu cũng không hề coi nặng chút nào. Hôm nay cậu chỉ giữ không được cô Bảo mà cậu lại nổi giận như vậy. Sao tôi lại giữ không được cô? Cuối cùng thì cô cũng vẫn phải ở lại làm việc thôi. Sao tôi lại giữ không được? Cậu thiệt giữ được người ta sao? Muốn giữ một con bí thư sao lại giữ không được? Nếu trong lòng cậu cổ chỉ là một con bí thư thì đơn giản. Chỉ sợ là không phải. Không những là cậu thấy, tôi cũng thấy cổ giống một người. Giống ai? Giống Tiểu Dân của năm xưa. Phong cách giọng điệu cũng đều giống hệt. Cậu cũng biết, muốn kiếm một người đàn bà xứng đôi với cậu thì không dễ. Cậu phải biết quý đó. Cô Chính, sao cô giống bà Tám quá vậy? Huống gì cô đâu phải là Tiểu Dân. Cậu hiểu tôi nói cái gì mà. Suy nghĩ kỹ một chút đi hả? Ông Chu Dinh, Vô đi. có phải cần tôi viết thử cho ông? Phải. Mau lên. Không cần tắt. Cổ áo dài của tôi đã cao lắm rồi, bây giờ không sợ bị gió thổi nữa. Huống chi ông là ông chủ, không có lý do bắt ông phải chịu tôi. Chỉ là chuyện nhỏ thôi, tôi không cố chấp mà. Nhưng tôi không dám. Cũng không muốn ông hiểu lầm tôi muốn dàn xếp ông. Có viết giùm tôi. Lãnh cô nương. Vô đi. Hạo Đông, tôi nghe giám đốc Bạch nói là ở khu Hồng Khẩu có một quán trà Nhật Bổn. Họ muốn mời tôi đi cắt băng. Không biết theo ông tôi có nên đi hay không? Thấy thế nào? Hoàn cảnh ở khu Hồng Khẩu tôi không rành lắm. Tính chất của phòng trà tôi không thấu hiểu. Tôi không thể cho ý kiến. Là gì? Khu Hồng Khẩu thì hơi hẻo lánh một chút. Hơn nữa ở đó phức tạp lắm. Và mấy quán trà ở đó không phải là cao sang. Nếu mà để cô đi sẽ làm mất giá trị của cô. Nếu như anh nói vậy thì tôi bỏ nha. Nếu như lá thư của ông chủ Dinh không cần viết ngay, giờ tôi trở ra trước nha. Được. Nếu mà có chuyện tôi sẽ gọi cô.心遇到冷雨盛夏景多轉燈，受到串串落寞架於我身，心飄雪仍是青山薄怎對抗極底溫心。遇到細緻浪漫編織我襟，全情關心熨貼段段無限，情是針線，原是花布與你。